Ô, có một bạn trên livestream đặt ra một câu hỏi cho mình, anh em nghe nhé. Anh ơi, tại sao người ta lại hàn miếng kẽm vào thành tàu anh nhỉ? Hoặc là người ta gắn miếng kẽm vào thành tàu hả anh? Câu hỏi này là một câu hỏi khá là hay của các bạn khán giả dành cho mình. Và để trả lời câu hỏi này thì chúng ta hãy cùng đi đến phần tiếp theo của video nhé. Đầu tiên ấy, câu hỏi này mình có thể nói với anh em rằng là một câu hỏi tuyệt vời. Câu hỏi này là anh em có thể dùng để đi tán gái anh em nhé, có thể dùng để đi cưa gái đấy anh em ạ. Đấy, đầu tiên ngồi và anh em hỏi luôn, anh đố em biết tại sao người ta lại hàn miếng kẽm vào thành tàu. Ô, gái bảo chứ, ô cái này em không biết, anh giải thích đi. Em ngồi im để anh giải thích cho em nghe nhá. Đấy, sau khi mà các bạn giải thích xong nhá, gái bảo ô, anh ngưỡng mộ anh thế ui, anh kiến thức cao siêu thế ui, giờ em mới biết rằng anh là người có tài. Đầu tiên ấy, để một giải thích một cách cơ bản ấy, anh em chỉ cần nói là gì, là để bảo vệ con tàu. Đấy, anh em chỉ cần nói thôi, là để bảo vệ con tàu. Đấy, miếng kẽm ấy nó có tác dụng như vậy. Tại sao lại để bảo vệ con tàu? Đấy, thì anh em bảo gì, miếng kẽm ấy thì nó có thể tan được. Đấy, miếng kẽm ấy thì tan không sao, nhưng mà vỏ tàu mà tan đi ấy, thì vỏ tàu mà bị hỏng nhé, bị thủng nhé, đấy là bị ăn mòn ấy nhé, thì cả con tàu chìm ấy vô cùng nguy hiểm, vô cùng thương tiếc báo tin anh em. Tiếng bìa cô. Đấy, nên là anh em đầu tiên anh em bảo là gì, là để bảo vệ thành tàu. Đấy, tiếp theo lại gái này hỏi thêm một câu là ui, thế tại sao lại như vậy anh? Đấy, cái này thì anh em phải tập trung nhé, anh em phải tập trung này. Đoạn này thì là anh em phải gì, phải có một chút kiến thức cơ bản anh em nhé. Anh em mới bảo là gì, thế em đã học hóa học chưa? Thế gái nó bảo gì, em học rồi. Ồ, thế em có biết dãy điện hóa của kim loại không? Đấy, cái này là kiến thức cấp 3 anh em nhé, dành cho anh em kiến thức nào mà lên đến cấp độ cao hơn ấy, gái cấp độ trình độ cao hơn là trình độ cấp trung học phổ thông cấp 3 ấy. Em công nhận với anh là gì, kẽm đứng ở phía bên tay trái của sắt ở trong dãy điện hóa của kim loại không? Đấy, bởi vì anh em nhớ một điều nhé, trong dãy điện hóa kim loại thì nó có cách nhớ là gì, khi bạn cần may áo giáp sắt, đấy, giáp ở đây chính là ZN tức là kẽm, còn sắt là Fe. Đấy, giáp sắt mà thì là kẽm đứng ở đây, sắt đứng ở đây. Đó, thì là nếu mà nhìn về từ bên phải sang bên trái thì là kẽm đứng ở phía bên tay trái của sắt, nhưng mà nếu mà nhìn từ phía bên tay trái mà đi về phía bên tay phải, tức là theo chiều mình đọc câu thơ ấy đấy, thì cậu đọc câu khẩu quyết đấy, thì là kẽm sẽ đứng trước sắt, mà người ta thường nói là kẽm đứng trước sắt trong dãy điện hóa của kim loại là như vậy. Thì anh em nhớ một điều như này, kim loại nào mà đứng trước thì nó có tính khử mạnh hơn kim loại ở đằng sau. Đấy, kim loại anh em. Còn nếu mà cũng là dãy điện hóa đó mà lại thành ion, tức là nó có số oxy hóa với 2 cộng, 1 cộng hoặc là 3 cộng gì đó, thì lúc này là nó là ion, tức là nó đã tan ở trong dung dịch rồi, nó không còn là nguyên hình kim loại nữa, không còn là nhìn thấy được nữa, mà nó tan trong dịch rồi, thì anh em nhé, thì kim loại nào đứng sau ấy, ion kim loại nào đứng sau thì nó sẽ có tính oxy hóa mạnh hơn ion của kim loại đứng trước anh em nhé. Đó, vậy thì kết hợp cả hai cái điều trên thì anh em sẽ cho là gì, trong phản ứng nhé, mình sẽ đặt ở đây là gì, là kẽm này. Đấy, trên này là ion kẽm
2 cộng này. Đó. Bên này là gì? Đứng là sau của kẽm là kim loại sắt này, Fe này. Đấy, ở đây này. Phía trên này là ion sắt 2 cộng. Đấy, ion sắt 2 cộng nhá. Thì theo quy tắc alpha, phản ứng oxy hóa khởi sẽ như này. Nó sẽ đi theo vòng như này. Đấy, lên đây, ra đây. Ý nghĩa của cái quy tắc alpha là gì? Ion sắt này, đấy, sẽ oxy hóa cái kim loại kẽm này thành ion kẽm 2 cộng này, tạo ra thêm một sản phẩm nữa là kim loại sắt. Đấy. Thì khi này là gì? Kẽm chuyển thành ion kẽm 2 cộng, tức là gì? Kẽm bị tan ra trong dung dịch rồi, đã chuyển thành ion kẽm rồi. Còn sắt là gì? Lại được hình thành anh em nhé. Đấy, từ ion sắt trong dung dịch lại chuyển thành gì? Kim loại sắt. Như vậy là gì? Nếu mà trong vỏ thành tàu nhé, miếng kẽm nó tan ra đúng không? Sắt ở trong dung dịch nhé, lại tạo thành sắt nhé, lại bám vào thành tàu, thì thành tàu lại vô cùng chắc chắn anh em ạ. Và cái lớp sắt này nó sẽ làm cho gì? Nó sẽ không phải là sắt nguyên chất như là anh em luyện ra thành vỏ thành tàu đâu, mà nó sẽ gì? Bám vào màu nâu nâu đấy. Đấy chính là cái rỉ sắt đấy. Đấy, rỉ sắt đấy anh em ạ. Khi mà anh em đến bến cảng như cảng Hải Phòng hay là cảng ở thành phố Hồ Chí Minh đấy, cảng gì nhỉ? Cái Lân thì phải. Đấy, anh em sẽ thấy gì? Vỏ tàu nó có rỉ sắt, nhưng mà khi người ta cạo đi nó lại là ra cái sắt màu trắng trắng ấy. Đấy chính là cái do cái hiện tượng này xảy ra đấy anh em nhé. Xong rồi gái này hỏi là gì? Gái này hỏi tiếp theo là gì nhỉ? Thêm một bậc nữa. Đấy, gái này hỏi tại sao thêm một bậc nữa? Thế nó phản ứng như thế thì cái chất để nó gì? Chất để dung dịch, dung môi mà nó hòa tan hai cái kim loại là gì? Đấy, cái này nhé, cái này là anh em cần phải chú ý thêm này. Anh em cần phải gì? Kiểu như là mình lái ô tô ở trên đường anh em. Đấy. Mình sẽ phải lái gái ở trên ghế sofa anh em ạ. Anh em có cái đầu mà anh em. Đấy. Thì anh bảo chứ em lại ngồi tiếp để cho anh trình bày. Anh giải thích cho em nghe nhé. Trên biển đúng không? Thì cái dung môi đấy chính là nước biển. Trong nước biển này em có công nhận là nó mặn không? Gái công nhận. Công nhận là anh mặn. Đấy, nó mặn đấy thì là gì? Ở trong đó nó có muối. Trong muối đấy thì nó có cả muối của sắt nữa anh em nhé. Cái này là anh em 8x này, 7x này, các cụ 6x này, các bác 6x này. Đấy, cùng lắm là các anh 9x thôi. Thì sẽ có một trải nghiệm ngày xưa, đó là trải nghiệm dùng nước giếng khoan. Đấy, các anh em có công nhận với tôi là nước giếng khoan nó có vị mặn không? Hơi mặn không? Đấy, thêm nữa là nó sẽ có những nơi nào mà nước nó bẩn đấy, nước giếng khoan nó sẽ có màu hơi nâu nâu. Đấy, màu nâu ấy chính là màu của sắt anh em nhé. Và vị mặn đấy chính là vị mặn của muối. Do nước ở dưới đất mà nó hòa tan các cái khoáng chất ấy mà. Đấy. Và nước từ nguồn đổ ra biển thì là nó cũng mang theo các cái loại khoáng chất đấy đổ ra biển. Đấy. Tóm lại từ đầu video đến giờ là anh em chỉ cần nhớ là gì? Là miếng kẽm nó có tác dụng là để bảo vệ thành tàu. Đấy. Thế thôi. Còn các cái bậc như bậc trung học phổ thông hoặc là lên trên đại học một tí nữa thì anh em cứ từ kiến thức cứ nhả dần dần anh em nhé, nhả từng tí một, như thế thì nó mới hấp dẫn anh em ạ. Đấy, hy vọng rằng là qua video này thì anh em sẽ có thêm một kiến thức nữa để anh em có thể khiến cho cuộc nói chuyện của hai bên trở nên hấp dẫn hơn rất là nhiều. Bây giờ thì video của mình đã dài rồi và còn nhiều điều hay và bổ ích nữa mình sẽ chia sẻ với anh em ở trong những video tiếp theo. Bây giờ xin chào và hẹn gặp lại. Bye bye.